Xin chào mừng tất cả các anh em đã trở lại với series GameFi 101 cùng với Henry. Và trong video ngày hôm nay thì Henry sẽ giới thiệu cho các bạn 7 mô hình hay có mặt ở trong thị trường GameFi. Và cho những bạn nào vẫn còn đang băn khoăn, đang thắc mắc là thế nào là free to play, play to earn, hay là những thanh niên nào vẫn còn không phân biệt được thế nào là pay to play, thì đây chính là video dành cho các bạn. Vâng, dành cho chính bạn đó. Let's go! Đầu tiên là free to play. Free to play hay còn được viết tắt với cái tên là F2P. Điều này có rất là đơn giản, có nghĩa là tựa game nào mà anh em thấy có mác là F2P là anh em biết là anh em sẽ không phải bỏ ra bất kỳ một đồng chi phí nào để mà có thể tham gia trò chơi cả. Và cái đặc điểm mà có rất là thường thấy ở trong những tựa game free to play này là nó sẽ được miễn phí tải về, miễn phí đăng nhập, miễn phí tạo tài khoản, tất cả mọi thứ đều miễn phí hết. Và doanh thu của những tựa game mà free to play này nó sẽ đến từ việc nào? Nó sẽ đến từ những cái việc là các bạn nâng cấp trò chơi nè, các bạn mua những vật phẩm, những item ở trong game nè, nâng cấp sức mạnh trong game, hay là các bạn tham gia vào việc là mua những bản mở rộng vân vân và vân vân. Năm 1993, Electronic Arts lần đầu tiên áp dụng khái niệm free to play vào một trong những trò chơi FIFA Online phát hành tại Hàn Quốc. Trò chơi được sử dụng mô hình này là Quiz Quiz, được phát hành vào tháng 10 năm 1999. Theo thống kê trong năm 2011 thì tổng doanh thu của những trò chơi miễn phí đã vượt doanh thu của những trò chơi có thu phí dựa trên 100 trò chơi có doanh thu cao nhất ở trên App Store. Từ năm 2012, các MOBA miễn phí như Liên minh huyền thoại, Hero of the Storm và Smite đã trở thành những tựa game nổi tiếng nhất trên thế giới, chứng minh cho sự thành công của free to play. Pay to play. Những tựa game mà anh em thấy có mô hình pay to play P2P này gắn mác ở trên đó thì có nghĩa là anh em phải trả tiền, trả phí để có thể trải nghiệm được trò chơi. Và thường thì những tựa game này anh em chỉ cần trả tiền một lần duy nhất thôi là đã có thể trải nghiệm toàn bộ tính năng của trò chơi rồi. Những tựa game mà có mô hình là P2P này thì thường đa số sẽ là những tựa game offline, chính vì vậy cho nên nó có chất lượng đồ họa, cấu hình cũng khá là cao hơn so với những tựa game mà free to play. Điển hình như World of Warcraft ở châu Âu hay là Lies A2 ở châu Á ra mắt lần đầu vào năm 1998 là tựa game P2P nổi đình nổi đám trong giới game thủ với đồ họa chất lượng cùng với lối chơi mang tính chiến thuật cao. Sau này thì xuất hiện thêm Overwatch gây điên đảo game thủ vào năm 2017. Và tiếp theo đó chính là Pay to Win, P2W. Cái mô hình này thì chắc chắn là rất nhiều anh em biết rồi đúng không? Không cần phải nói nhiều về nó nữa. Thì cái đặc trưng của cái mô hình mà Pay to Win này các anh em sẽ thường thấy trong những tựa game MMORPG giống như kiểu Võ Lâm truyền kỳ á anh em. Thì ngoài cái việc anh em phải nâng cấp nhân vật của mình ra, anh em còn phải nâng cấp phụ kiện, vũ khí, trang bị. Rồi ngoài những cái đó lại còn những cái tính năng ví dụ như ban hội, đội nhóm vân vân và vân vân. Và tất cả những thứ đó anh em không chỉ nâng cấp bằng những cái tiền, những cái vật phẩm anh em cày cuốc vất vả trong game ra, mà anh em còn có thể nạp tiền thật vào trong đó để có thể nâng cấp, để có thể quay gacha, để có thể có được những thứ mà những người chơi cày chay không bao giờ có được. Ok chưa? Rất là mạnh, rất là bá luôn mà những người không có tiền sẽ không có. Thì để tiếp tục duy trì được những vị trí cao trong bảng xếp hạng, anh em lại phải tiếp tục càng ngày càng phải update những món trang bị mới mà nhà phát hành đưa ra. Thì đó chính là hai trong những cái đặc điểm mà những cái tựa game pay to win hay có. Mô hình tiếp theo là mô hình play to win. Thì mô hình này nói một cách đơn giản nôm na đó chính là chơi để giành chiến thắng. Thì thường những cái game thủ chơi những tựa game này thì họ tìm kiếm những cái mục đích đơn giản thôi. Ví dụ như là họ chơi game để giải trí, giải stress, hoặc là chơi game cùng với bạn bè và mục đích cuối cùng là họ giành chiến thắng. Những tựa game thể loại như là MOBA nè, hay là bắn súng góc nhìn thứ nhất nè, hay là chess nè, nó sẽ giúp những người chơi họ cùng một cái room đấu, cùng một phòng đấu và đấu với nhau. Và mục đích của những game thủ này là sẽ giành chiến thắng cuối cùng. Những cái tựa game mà có thể nhắc đến là League of Legends, Dota 2, CSGO, PUBG, chess như là TFT vân vân và vân vân. Và mô hình tiếp theo đó chính là mô hình Play to Earn. Các bạn đã nghe rất là nhiều cái từ này trong giới GameFi rồi đúng không? P2E, Play to Earn, chơi game để kiếm tiền. Nghe lạ quá, từ trước đến giờ thì anh em mình chơi game, anh em bị ba má ruột vì cái tội là cúp học, đi net chơi game với bạn bè các kiểu là điểu đúng không? Nhưng mà bây giờ chơi game lại còn kiếm được tiền nữa. Yeah, cái chuyện này có nha các bạn, cái chuyện này hoàn toàn có. Hồi xưa thì chúng ta giỏi lắm, cùng lắm là đi cày thuê, cày ạt giùm để có tiền, người ta trả tiền công giống như là làm công ăn lương thôi. Còn bây giờ thế giới khác rồi, chuyện gì cũng có thể xảy ra và bây giờ chơi game cũng có thể kiếm được tiền nha. Kể từ khi blockchain ra đời, rồi Bitcoin, crypto, DeFi phát triển thì tiếp theo đó GameFi là một xu hướng cực kỳ bùng nổ trong năm 2021 cho đến thời điểm hiện tại. Cốt lõi của các dự án GameFi là mô hình chơi game để kiếm tiền, P2E, Play to Earn, làm thay đổi góc nhìn về thị trường game rất nhiều. Nó hoàn toàn khác với mô hình Pay to Play ở phía trên nha các bạn.
Với cái mô hình mà pay to play á các bạn, thì thường là các bạn sẽ phải bỏ ra một khoản tiền để các bạn mua game, các bạn hoặc là đăng ký game, đăng ký có thể là trọn gói hoặc là định kỳ, ví dụ như từ game Call of Duty chẳng hạn. Tuy nhiên khi mà các bạn bỏ tiền ra các bạn chơi game rồi thì các bạn chỉ có chơi game, trải nghiệm game, có những giây phút giải trí thôi, còn lại tất cả những cái tài sản hay là tất cả những cái mà liên quan đến game đều thuộc của nhà phát hành cả. Các bạn gần như là không sở hữu bất cứ một cái gì là cái thứ nhất, và cái thứ hai nữa là các bạn không thể kiếm được cái gì từ game. Đó là câu chuyện rất là rõ ràng đúng không? Còn play to earn á thì nó lại khác một chút, đó chính là khi mà các bạn tham gia những tựa game này ở trong thế giới GameFi thì nhờ những ứng dụng của blockchain thì các bạn có thể sở hữu được các NFT, các vật phẩm ở trong game luôn. Nó sẽ là của các bạn luôn, và cái nền kinh tế tài chính trong game sẽ là cái mà thu hút những người chơi trong những tựa game này, và chính từ nhờ nền kinh tế đó mà các bạn cũng có thể kiếm được tiền cho chính bản thân mình. Tuy nhiên thì cái gì nó cũng có hai mặt của nó, đặc biệt là những tựa GameFi play to earn đó các bạn, cái story của nó, cái gameplay của nó, cái cấu hình, cái đồ họa, mọi thứ của nó khá là tệ luôn, không có cửa nào so sánh với các tựa game truyền thống luôn các bạn. Tại vì sao? Tại vì đó là một xu hướng mới bắt đầu từ 2021 và chưa có nhiều công ty đầu tư vào, cho nên hiện tại thì nó vẫn khá là tệ. Tuy nhiên trong tương lai thì sẽ có rất là nhiều tựa GameFi mà ra đời mà mình nghĩ là sẽ đáp ứng được cả những nhu cầu về kiếm được tiền, về kinh tế, mà còn có những cái tựa game hay, đồ họa hấp dẫn, gameplay lôi cuốn các kiểu đà điểu. Bởi vì những cái công ty lớn về game truyền thống hiện tại trên thế giới cũng đang bắt đầu đầu tư vào thị trường web 3 của GameFi rồi, cho nên là các anh em hãy yên tâm mà chờ đợi nha. Và mô hình tiếp theo là một cái tên rất là hấp dẫn, nghe là ghiền liền anh em, đó chính là free to earn, có nghĩa là không mất cái gì mà cũng có thể kiếm được tiền được. Nghe đã không? Nhưng mà nó chính xác là như vậy đó. Những tựa game có mô hình free to earn này là rủi ro gần như bằng không. Anh em không phải chi bất kỳ một đồng nào, không phải mua bất kỳ một cái NFT nào để bắt đầu game, để bắt đầu kiếm tiền cả. Anh em hoàn toàn có thể kiếm tiền được từ ngay những bước đầu tiên luôn. Và những người chơi không cần phải biết gì về blockchain, không cần phải là người trong thị trường. Những người chơi chỉ là những người chơi bình thường thôi, cũng hoàn toàn có thể bắt đầu với những tựa game free to earn này và hoàn toàn có thể kiếm được tiền thật. Có thể nói thì cái mô hình free to earn này là sự kết hợp hoàn hảo giữa free to play và play to earn. Cái hình thức free to earn này sẽ thu hút được rất là nhiều game thủ, đặc biệt là những game thủ Gen Z. Bởi vì sao? Bởi vì mô hình này đã giúp loại bỏ đi cái ngăn cản, cái rào cản về việc số vốn bỏ ra, khiến cho những người chơi có thể hoàn toàn tự tin tham gia vì rủi ro bằng không. Và vì họ là những người trẻ, họ không có vốn, nhưng đổi lại họ có rất là nhiều thời gian, cũng như là cái sự tiếp thu kiến thức của họ rất là nhanh, họ chấp nhận được những kiến thức mới rất là tuyệt vời luôn. Chính vì vậy cho nên những tựa game này sẽ thu hút được rất là nhiều khách hàng là những người chơi Gen Z. Và thường thì những tựa game mà free to earn này họ sẽ cho các bạn những nhân vật mặc định khi mà các bạn tạo tài khoản mới, và những nhân vật này thì sức mạnh nó không quá cao. Thêm vào đó nữa là khả năng kiếm tiền của nó cũng sẽ bị hạn chế lại. Tuy nhiên nếu mà các bạn chịu bỏ công bỏ sức ra cày cuốc thì các bạn hoàn toàn có thể đem những cái vật phẩm, những cái item ở trong game một cách hoàn toàn free đó, các bạn có thể đổi ra và thành tiền thật được là chuyện bình thường. Hoặc là cũng sẽ có một số tựa game làm sẵn luôn tính năng trong game, đó chính là tính năng cho thuê nhân vật hay là vật phẩm. Điều này có nghĩa là sao? Đó là sẽ có một số người chơi họ có tiền, họ có khả năng nhưng mà họ không có thời gian, thì họ sẽ có thể mua sẵn những NFT, mua sẵn vật phẩm, mua sẵn nhân vật để đấy, và họ cho những người chơi Gen Z, họ cho những người chơi trẻ, họ cho những người chơi nào mà không có tiền nhưng mà có rất là nhiều thời gian và kỹ năng để chơi game, để thuê, để vay, để mượn những cái nhân vật đó, những cái tài khoản, những cái vật phẩm đó để kiếm tiền về. Và sau khi kiếm tiền xong thì sẽ có những tính năng phân chia lợi nhuận cho bên cho thuê cũng như là bên đi thuê. Cho nên đây là một trong những kỹ năng rất là tuyệt vời của những tựa game này. Theo như tìm hiểu của mình thì hiện tại có một số tựa game ví dụ như là Ghost Unchained hay là X-World Game, thậm chí là tựa game đang top đầu ở trong thị trường GameFi là Axie Infinity cũng đã có những động thái để hỗ trợ cho những người chơi mới. Họ hoàn toàn có thể không mất bất kỳ một chi phí nào, chỉ việc tải game về thôi là trong tài khoản của họ đã có những nhân vật mặc định, có khả năng kiếm tiền được rồi. Và mình nghĩ đây là một trong những bước đi khá là đúng đắn để mà thu hút được thêm nhiều người chơi mới bên ngoài thị trường crypto tham gia vào những tựa GameFi. Và mô hình cuối cùng ở trong video này đó chính là mô hình Move to Earn, hay còn được viết tắt là M2E. Có thể hiểu cách rất là đơn giản là các bạn di chuyển để kiếm tiền. Tức là bạn sẽ cần phải đi bộ hoặc là chạy bộ để nhận được phần thưởng là token của dự án. Sau đó bạn có thể giao dịch, mua bán hoặc là rút về tài khoản ngân hàng của mình ở trên các sàn giao dịch tiền điện tử. Nếu như mô hình Play to Earn khiến các bạn phải ngồi cả ngày ở trước máy tính hay là thiết bị điện thoại di động để các bạn có thể chơi game và kiếm được tiền, thì Move to Earn hoàn toàn khác. Các bạn sẽ phải ra đường, các bạn sẽ tập thể dục, các bạn sẽ chạy bộ, các bạn sẽ đi bộ. Các bạn tưởng tượng có một ngày mà các bạn nói với gia đình là con đang tập thể dục thể thao, có sức khỏe mà còn có người trả tiền cho con nữa. Tuyệt vời các bạn, làm sao có người phản đối được. Và không những
không phản đối các bạn, và ba mẹ các bạn còn hỏi là làm sao làm được vậy cho ba má tập thể dục nữa. ghê chưa. Chính vì vậy cho nên là Move to Earn mặc dù ra đời sau nhưng mà nó đã tạo được một làn sóng rất là hot, rất là kinh khủng ở trên các phương tiện truyền thông cũng như là mạng xã hội, thu hút được người dùng không chỉ là Gen Z mà còn rất nhiều độ tuổi khác nhau ở khắp nơi trên toàn thế giới. Và một số những dự án như Genovest hay là StepN đã trở thành những sản phẩm tiên phong cho loại hình Move to Earn này. Cách hoạt động của mô hình Move to Earn này thì cũng khá là giống với lại Pay to Earn. Các bạn cũng phải có những cái hoạt động cố định cụ thể để có thể kiếm được tiền. Thì thay vì là những cái hoạt động ở trên game được ghi lại trên server, trên hệ thống của Play to Earn, thì Move to Earn sẽ là những cái hoạt động được ghi lại dựa trên những cái thiết bị định vị GPS cũng như là cảm biến chuyển động để có thể ghi nhận là sự hoạt động của các bạn để mà có thể trả thưởng một cách xứng đáng và công bằng. Và đó là tất cả những thông tin mà Henry muốn gửi đến các bạn ở trong video 7 mô hình game ở trong GameFi. Các bạn xem video này các bạn cảm thấy còn khúc nào mà các bạn thắc mắc, các bạn chưa rõ, hãy vui lòng comment ở dưới video. Henry và đội ngũ Answer sẽ hỗ trợ các bạn một cách chi tiết. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những video sau.